ngon quá chừng. Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Khoai tây nấu được rất nhiều món ăn luôn. Hôm nay tiếp tục mình nấu thêm một món khoai tây nữa. Mình có trứng nè, hành lá, ngò rí để trang trí, với lại thêm cà chua, rồi xà lách để chút mình ăn kèm. Nếu anh chị em và các bạn có thêm phô mai, mình mua cái loại mozzarella đó thì mình cho vô luôn cũng được. Làm với thịt bằm, anh chị em và các bạn cho khoảng 70 cho đến 80 gram. Ngoài ra mình có bột mì đa dụng hay là bột mì số 11, bột nêm gà, muối, đường, dầu ăn, với lại tiêu. Một nhúm đường nhỏ, 1/3 muỗng cà phê bột nêm, xíu tiêu. Sau đó mình lấy đũa đánh ra nè. Sau khi bào vỏ rửa sạch, mình bào vô trong cái thau nước lạnh. Sau đó rửa sạch để ráo, cái mình cho ra thau. Anh chị em và các bạn nêm 1/2 muỗng cà phê hoặc là 1/3 muỗng cà phê muối với 1 muỗng cà phê hạt nêm. Mình xóc đều để ướp trước. Hành lá ở đây nó lớn, thành thử ra mình sẽ rọc cho nhỏ, sau đó cắt nhuyễn ra. Ngò thì mình cũng cắt vừa thôi để chút nữa mình trang trí lên trên. Cà chua càng nhiều càng tốt, mình ăn giống như là salad vậy đó. Mình thử ra mình mua cái cà chua nhỏ này cho nó ngọt. Rồi cho 1 muỗng cà phê dầu ăn, cho một xíu đậu hành, đảo qua lại cho nó nâu lên, rồi mình xào thịt. Chủ yếu là để cho nó hơi chín một chút xíu và thấm gia vị. Như vậy là được rồi, bởi vì chút nữa mình còn chiên. Mình cho một chút xíu dầu ăn vào trong chén, để chút nữa mình lấy cái lòng đỏ ra nó không có bị bể. 4 lòng trắng mình cho vào trong khoai. Lòng đỏ mình để ra đây, cái chừng nó bể. 3 nè, 4. Rồi cho hết vào luôn. Hành lá luôn. Rồi trộn đều lại luôn. Cái lượng bột mì mình cho vô nó phụ thuộc theo lúc mà mình để cái khoai tây nó khô ráo cỡ nào đó. Do đó anh chị em và các bạn sẽ canh cho dao động từ 40 cho đến 60 gram. Không có chảo lớn, mình sẽ chiên chảo nhỏ rồi phải chiên nhiều lần. Dầu ăn. Mình cho ra xong, tạo cái lỗ tròn chính giữa để chút mình cho cái lòng đỏ vô. Chị em và các bạn sữa xoay để cho nó đẹp thành hình tròn, và dàn mỏng ra thì chiên không cần để nắp. Bếp mình chỉ để số 7 hoặc là số 6. Mình chiên nhiều chảo, khoảng 2 muỗng cà phê dầu ăn. Lật lại, rồi ngon chưa? Cái thời gian chiên nó tùy thuộc theo cái chảo của mình đó anh chị em và các bạn. Do đó mình sẽ phải canh. Cái chảo này bếp mình để số 4 thôi. Đó, quá chừng ngon. Cái mặt này mình đừng có chiên đậm quá, bởi vì chút xíu nữa mình còn lật lại. Cái mặt bên dưới thì mình chiên cho nó vàng luôn.
Hai trứng luôn rồi. Mình đợi cho đến khi nào cái phô mai nó tan chảy ra thì lúc đó là được. Khi mình nhìn thấy cái lòng đỏ trứng nó chín là được. Anh chị em và các bạn vớt ra bên dưới nè. Wow, nó nâu ngon chưa? Nâu vàng luôn. Mình vẫn hay nấu cái món này lắm vào cuối tuần, hoặc là nấu cho bữa sáng, nhanh gọn lẹ. Đó, anh chị và các bạn thấy nó nâu bên dưới vậy đó. Và cái lòng đỏ trứng nó giống như dạng lòng đào. Món này ở nhà mình ai cũng thích hết trơn. Mình cho thêm tương ớt. Mình cho tương ớt nữa. Ngon quá chừng nè. Tuyệt vời luôn. Thêm mè cho thơm. Wow, ngon chưa nè. Mình đã có những dĩa khoai tây chiên thơm ngon cho gia đình. Và nhanh gọn lẹ, ở đây mình có khoai tây chiên trứng lòng đào, có đầy thịt bằm luôn.